Làm thẻ tạm trú thâm thân cho người nước ngoài kết hôn với người Việt Nam đang thường trú trong nước, bạn cần phải chuẩn bị hồ sơ gì và bạn sẽ có quyền lợi gì khi sở hữu chiếc thẻ tạm trú thâm thân? Hôm nay, Ngân Tân Văn Lan sẽ lên video clip hướng dẫn các bạn làm thẻ tạm trú thâm thân đối với trường hợp người nước ngoài kết hôn với vợ chồng là người Việt Nam nhé. Đây là mặt trước của chiếc thẻ tạm trú thâm thân, như các bạn cũng thấy là ở bên góc phải là sẽ có ký hiệu là TT, ghi tắt của chữ thâm thân. Tiếp theo ở phần này là thông tin của người nước ngoài được cấp thẻ tạm trú thâm thân, bao gồm họ tên, ngày tháng năm sinh, giới tính, quốc tịch, số hộ chiếu và thời hạn được cấp thẻ. Thời hạn được cấp thẻ thâm thân cho người nước ngoài thông thường cao nhất sẽ là 3 năm. Thời hạn sẽ được thể hiện ở đây. Làm sao để biết được trường hợp của bạn có được cấp thẻ tạm trú thâm thân 3 năm hay không? Bạn cần lưu ý một số nội dung sau. Thứ nhất, đó là hộ chiếu có còn đủ thời hạn trên 3 năm. Và thứ hai, thông tin điền để xin thẻ tạm trú thâm thân 3 năm phải được chính xác. Về hồ sơ xin cấp thẻ tạm trú thâm thân 3 năm thì bạn cần phải hoàn thành đơn NA7 và NA8. Vậy thì sau đây Ngân sẽ hướng dẫn các bạn điền thông tin của những mẫu form này nhé. Hướng dẫn điền đơn NA7. Trước tiên là mẫu đơn NA7, mẫu đơn bảo lãnh cấp thẻ tạm trú. Ở phần kính gửi, bạn sẽ điền cơ quan có thẩm quyền cấp thẻ tạm trú cho người nước ngoài, được đánh số 1, nghĩa là ở mục ghi chú có hướng dẫn mục số 1, Cục Quản lý xuất nhập cảnh hoặc Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương nơi thường trú. Mục 1 lớn, người bảo lãnh. Ở mục này, bạn sẽ điền thông tin người Việt Nam bảo lãnh người nước ngoài, gồm các thông tin như họ tên, giới tính, ngày tháng năm sinh, địa chỉ thường trú. Địa chỉ, bạn sẽ điền theo căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân của người bảo lãnh. Địa chỉ tạm trú là nơi người bảo lãnh đang ở hiện tại. Điện thoại hoặc là email liên hệ thì bạn để số điện thoại của người bảo lãnh hoặc là email mà có thể liên hệ được với người bảo lãnh. Tiếp đến ở phần số 5, bạn sẽ điền số chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân hoặc hộ chiếu tùy theo những giấy tờ này của bạn hiện tại đang dùng là gì. Số 6 là nghề nghiệp của người bảo lãnh và nơi làm việc hiện tại của người bảo lãnh. Mục 2 lớn, người được bảo lãnh. Tên người nước ngoài có mối quan hệ với người bảo lãnh là vợ thì ghi vợ, chồng thì ghi chồng. Số thứ tự 2, tên của con, mối quan hệ ghi con. Mục 3, nội dung bảo lãnh. Nội dung này bạn để mặc định, không cần điều chỉnh thông tin này. Điền đơn làm đơn và ghi rõ ngày tháng năm. Sau khi hoàn thành mẫu đơn, bạn kiểm tra thông tin lại một lần nữa, sau đó ký và ghi rõ họ tên ở đây. Hướng dẫn điền đơn NA8. Đối với mẫu này, mỗi người khai một bản kèm theo hộ chiếu và công văn bảo lãnh của cơ quan, tổ chức hoặc đơn bảo lãnh của thân nhân, nộp trực tiếp tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh, kèm 2 ảnh mới chụp cỡ 2x3 không đeo kính hoặc phụ kiện. Mẫu NA8 là tờ khai đề nghị cấp thẻ tạm trú dùng cho người nước ngoài đang tạm trú tại Việt Nam. Nhìn tại mục số 1, họ và tên, thì bạn điền tên của người nước ngoài chữ in hoa. Sau đó tới mục 2 là giới tính, mục 3 là ngày tháng năm sinh, mục 4 là quốc tịch gốc, mục 5 là quốc tịch hiện nay, mục 6 là nghề nghiệp của người nước ngoài và mục 7 là số hộ chiếu của người nước ngoài và loại hộ chiếu là gì, cơ quan cấp và giá trị của hộ chiếu. Mục số 8 là địa chỉ cư trú, nơi làm việc của người nước ngoài trước khi nhập cảnh vào Việt Nam. Bạn cần điền cụ thể địa chỉ và nơi làm việc trước đó. Mục số 9 là nhập cảnh Việt Nam, thời gian nhập cảnh Việt Nam và cửa khẩu nhập cảnh, mục đích nhập cảnh. Mục số 10 là thời hạn tạm trú của bạn đến ngày bao nhiêu và ghi cụ thể địa chỉ tạm trú và đã đăng ký tạm trú tại Việt Nam. Tiếp theo là điện thoại và email liên hệ. 11. Nội dung đề nghị, đó là thâm thân. Và tiếp theo đó là giá trị của thẻ tạm trú không quá 3 năm, với lý do là ở lại thâm thân cùng vợ hoặc chồng tùy theo điều kiện. Cuối cùng là xin cam đoan nội dung trên đúng sự thật, ký tên và ghi rõ họ tên, ghi rõ nơi, ngày, tháng, năm. Như vậy thì Ngân đã hướng dẫn các bạn điền xong mẫu NA7 và NA8. Tiếp theo, những hồ sơ còn lại là hộ chiếu gốc của người nước ngoài. Tất nhiên là người nước ngoài phải đang ở trên lãnh thổ của Việt Nam thì mới có thể xin thẻ tạm trú.
Và thứ hai đó là ảnh thẻ 2x3 2 tấm nền trắng, không đeo mắt kính và không đeo phụ kiện. Thứ ba đó là bản tường trình và bản cam kết lý do xin thẻ tạm trú đúng theo quy định của pháp luật. Tờ khai báo tạm trú của người nước ngoài tại Việt Nam yêu cầu cung cấp bản sao y công chứng, nhưng tại một số tỉnh thì có thể được yêu cầu cung cấp bản gốc. Khi người nước ngoài nhập cảnh và tạm trú tại bất kỳ địa điểm nào ở Việt Nam thì cũng cần phải đăng ký tạm trú và có giấy xác nhận tạm trú theo đúng quy định của pháp luật. Mẫu CT07 của người bảo lãnh thì từ đầu năm 2024, NA7 đã bỏ phần xác nhận của địa phương, thay vào đó sẽ cung cấp mẫu CT07 theo quy định. Việc khai báo tạm trú có thể thực hiện theo hai cách. Một là khai báo trực tiếp tại xã, phường nơi người nước ngoài tạm trú. Thứ hai, người nước ngoài có thể đăng nhập hệ thống của Cục Quản lý xuất nhập cảnh để có thể khai báo tạm trú online. Bấm vào mục khai báo tạm trú. Đây là danh sách các tỉnh, thành phố bạn có thể khai báo online tại Việt Nam. Ví dụ ở đây Ngân chọn thành phố Hồ Chí Minh. Nếu đã có tài khoản trước đó rồi thì bạn bấm đăng nhập. Nếu chưa có sẽ chọn đăng ký. Tại đây bạn sẽ điền tất cả những thông tin được yêu cầu. Tài khoản được đăng ký thành công thì bạn có thể tiến hành đăng nhập và thực hiện khai báo tạm trú cho người nước ngoài. Tiếp theo về thành phần hồ sơ thì bạn cần chuẩn bị giấy chứng minh mối quan hệ. Cụ thể ở đây đó là giấy đăng ký kết hôn và hai mặt căn cước công dân của người Việt Nam bảo lãnh người nước ngoài. Quy trình thực hiện nộp hồ sơ xin thẻ tạm trú thì bên mình đã lên video hướng dẫn chi tiết thủ tục xin cấp thẻ tạm trú tại Dịch vụ Công Quốc gia. Mọi người có thể tham khảo lại, link Ngân sẽ để ở phần mô tả bên dưới nhé. Sau khi nộp hồ sơ online tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia thì nếu hồ sơ của bạn được tiếp nhận, tiến trình hồ sơ sẽ được cập nhật bổ sung hồ sơ gốc tại hai cơ quan sau: Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và Phòng Quản lý xuất nhập cảnh tại tỉnh. Bạn sẽ được yêu cầu đóng lệ phí theo quy định 155 đô đối với thời hạn thẻ 3 năm và 145 đô đối với thời hạn thẻ là 2 năm. Sau khi có thẻ tạm trú thì người nước ngoài này có thể làm việc tại Việt Nam trong khoảng thời gian cư trú ở đây không? Thì điều này hoàn toàn là có thể, bởi vì khi người nước ngoài kết hôn với người Việt Nam và có giấy tờ hợp pháp, cư trú hợp pháp thì hoàn toàn có thể làm việc và là một trong những điều kiện để được miễn giấy phép lao động theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên thì bạn cần phải báo cáo với cơ quan có thẩm quyền về sử dụng lao động người nước ngoài này lên Sở Lao động Thương binh và Xã hội. Sau khi thủ tục này được chấp thuận thì người nước ngoài có thể hoàn toàn làm việc hợp pháp tại Việt Nam. Đó là những hướng dẫn mà Ngân chia sẻ cho mọi người để chuẩn bị hồ sơ xin thẻ tạm trú cho người nước ngoài đối với trường hợp có vợ chồng là người Việt Nam. Trong quá trình chuẩn bị hồ sơ, mọi người có những vướng mắc hoặc là những trường hợp nào khác thì mọi người có thể để lại bình luận ở bên dưới hoặc liên hệ cho hotline của Tương Văn Lan để Ngân có thể hỗ trợ mọi người chi tiết nhất nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở những video sau nha.